nay chúng ta sẽ giới thiệu cho các bạn cách làm slam đơn giản. Trước tiên chúng ta cần hồ, dung dịch rơ miệng và màu. Và trong dịch rơ miệng các bạn hãy để nước 10 ml nước và hãy cho 5 giọt dung dịch rơ miệng vào. Bắt đầu làm. Đầu tiên chúng ta sẽ cho hồ. Từ từ. Tiếp theo là nước. Tiếp theo chúng ta cho dung dịch rơ miệng và nước vào. Sau đó chúng ta cho màu vào. Và khuấy lên cho thật đều nha. Ra chúng ta bắt đầu đặt lại. Các bạn nhớ là khuấy cho thật đều. Về được chưa? Đâu. Đùa, dẻo. Các bạn có lấy cái dẻo này. Các bạn hãy khuấy cho chừng nào hết dính thì thôi. Rất dẻo. Giờ để đây rồi, các bạn thấy xong chưa? Bọn nó xong. Giờ chúng ta có thể bóc lên cho được. Để chứng minh cho các bạn biết là chúng ta có thể cầm lên cho được. Lúc đầu thì còn hơi dính tay, nhưng lúc sau sẽ hết. Rồi các bạn cứ dò một chút là sẽ hết dính tay. Rồi video giới thiệu cách làm slam của chúng tôi kết thúc. Các bạn hãy nhớ like và đăng ký cho mình nhé.